rất là vui mừng được gặp lại các bạn trong video số này. Hiện nay thì tình trạng béo bụng đã trở nên khá là phổ biến và rất ít người may mắn có được chỉ số vòng eo lý tưởng. Chính vì vậy mà chủ đề làm đẹp khoa học hôm nay muốn nói tới đó chính là cách giảm mỡ bụng. Bản thân mình thì cũng đã có lúc mà vòng bụng quá cỡ, không những là cả cơ thể đều thừa cân, chỉ số mỡ cao mà ở vùng bụng chính là nơi mà tập trung nhiều mỡ nhất. Và điều này thì làm mình cảm thấy như là già hơn trước tuổi và mình đã quyết tâm tìm mọi nguồn tài liệu nói về điều này để có thể khắc phục, và hôm nay thì mình quyết định sẽ chia sẻ cùng các bạn. Béo bụng không chỉ làm giảm tự tin về vóc dáng mà còn tiềm ẩn rất là nhiều vấn đề nguy hại cho sức khỏe. Và mặc dù là bạn có cố ăn kiêng đến mấy ấy, thì cũng không thể thu nhỏ được kích thước của vùng bụng. Vậy thì vấn đề nó nằm ở đâu? Chất béo ở trong cơ thể được chia thành hai loại, đó chính là chất béo tốt và chất béo xấu, hay còn gọi là chất béo nội tạng. Và chất béo nội tạng là gì? Vì sao nó nguy hiểm? Thì chúng ta sẽ cùng nhau làm rõ. Chất béo nội tạng là thuật ngữ mà để chỉ chất béo không lành mạnh tập trung ở vùng bụng này, xung quanh gan và các cơ quan khác, và không chỉ là thừa cân hay là béo, và nồng độ mỡ nội tạng càng cao càng tăng thì khả năng mắc các bệnh về mãn tính bao gồm như là bệnh tiểu đường, bệnh tim mạch này, đột quỵ và ung thư. Và theo một nghiên cứu, chất béo mềm thì thường chiếm đến 90% trong cơ thể người và 10% còn lại thì là mỡ nội tạng. Và như vậy thì chúng ta có thể thấy rằng muốn giảm mỡ vòng 2 thì không chỉ phụ thuộc vào chế độ ăn uống, tập thể dục mà còn liên quan đến các vấn đề về sức khỏe tinh thần. Và nếu như bạn thường xuyên căng thẳng này hay là suy sụp tinh thần, thiếu ngủ thì hormone cortisol sẽ tăng lên và hậu quả là tích thành mỡ bụng. Và có rất là nhiều loại béo bụng tùy theo đặc điểm của cơ thể và cách ăn uống và lối sống. Và qua video này thì Làm Đẹp Khoa Học muốn giới thiệu 3 trường hợp mỡ bụng khó giảm phổ biến và giải pháp khắc phục. Các dạng béo bụng phổ biến khó cải thiện đó chính là thứ nhất là gầy nhưng béo bụng. Thì với trường hợp này thì những người mà sở hữu thân hình gầy có chỉ số ít cơ nhưng mà nhiều mỡ thừa ở vùng quanh bụng và nguy cơ mắc các bệnh béo phì tương đối cao do mỡ tích tụ ở một số bộ phận như là bụng, đùi, bắp tay. Và nguyên nhân đây là do đâu? Thì do là chế độ ăn hấp thụ quá nhiều tinh bột này, ít chất xơ và protein. Và thật là không may và đa số mọi người thì thường có thói quen bỏ bữa và ăn uống trễ giờ, dẫn đến tình trạng mất cân bằng dinh dưỡng kéo dài. Và trong trường hợp nghiêm trọng hơn thì rối loạn ăn uống có thể gây ra nhiều biến chứng. Người mà có chỉ số cân nặng không quá cao, tuy nhiên thì vùng bụng lại tập trung rất là nhiều mỡ thừa thì lại rất là ít cơ, và do đó cho nên luyện tập hiệu quả nên chú trọng tăng cơ trước. Và thay vì chỉ tập trung vào các bài tập bụng thì các bạn nên cố gắng giảm mỡ, tăng cơ toàn thân để sở hữu được vóc dáng cân đối và toàn diện. Ví dụ như là những bài tập cardio ngắn chẳng hạn này, hoặc là cường độ cao thì sẽ giúp đốt cháy chất béo rất là hiệu quả ở vùng bụng. Và ngoài ra thì chúng ta có chế độ ăn hạn chế dầu mỡ, và bữa sáng thì nên dùng bữa sáng giàu protein, giúp thúc đẩy được tăng cường trao đổi chất và giữ tình trạng no lâu hơn. Và chế độ ăn lành mạnh và tạo ra sự thâm hụt về calo thì chúng ta sẽ có thể thúc đẩy được việc giảm mỡ sẽ diễn ra nhanh hơn. Và cụ thể là chúng ta nên ăn chủ yếu các loại thực phẩm tự nhiên và chế biến tối thiểu như là trái cây và rau củ. Và ăn đồ tự nấu tại nhà thì sẽ giúp bạn đạt được mức thâm hụt calo mà không cần mất công tính toán lượng calo trong bữa ăn hàng ngày. Và chúng ta nên ăn đa dạng rau củ quả nhiều màu sắc, bổ sung chất xơ, vitamin và khoáng chất cần thiết cho cơ thể. Và chú ý cách chế biến để có thể giữ được hàm lượng dinh dưỡng. Và ngoài ra thì béo toàn bộ vùng bụng thì cũng là một dạng béo bụng mà rất là nhiều người mắc phải. Và đây là một trong những cái loại béo bụng mà bất cứ ai cũng có thể gặp phải, và nguyên nhân chủ yếu là do chế độ ăn không hợp lý, và trong khẩu phần ăn thì có chứa quá nhiều đường, chất béo và tinh bột. Và chúng ta uống nhiều rượu bia và thức uống có đường là những cái thủ phạm mà đánh cắp vóc dáng của mình. Cái tình trạng mà cũng rất là phổ biến đó chính là cái thói quen vừa ăn vừa lướt điện thoại, làm việc hay là xem tivi khiến cho bạn mất tập trung vào khẩu phần ăn của mình, và tất nhiên là vấn đề tăng cân trước hay sau thì cũng có thể xảy ra. Và sau khi mà biết được các nguyên nhân rồi thì chắc hẳn là đến đây bạn cũng đã biết được cách mình phải làm gì rồi, phải không nào? Và nếu như thấy video này hữu ích thì tương tác giúp mình nhé. Và cảm ơn, hẹn gặp lại. Đừng quên subscribe kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào hàng ngày nhé.